chờ một ngày mai bát cơm thêm đầy. Thuế không chỉ là tiền, thuế còn là niềm tin. Câu chuyện số 1. Ở tuổi 48, chú Cường phát hiện ra mình bị ung thư dạ dày. Vì nhà nghèo không có tiền chữa trị nên chú Cường uống thuốc độc tự tử. Trong thư tuyệt mệnh có đoạn chú viết: khi hai chị em đọc được những dòng chữ này thì ba đã không còn trên cõi đời này nữa. Đáng lẽ ba phải lo cho hai chị em con phần đời còn lại của ba. Nhưng ba bị ung thư rồi con ơi. Ba không còn lối thoát nào hết, nên ba phải uống thuốc để kết liễu cuộc đời ba càng sớm càng tốt. Chẳng thà hai chị em đau đớn một lần rồi cũng qua. Chứ không, ba nhập viện nằm tháng này qua tháng nọ, hai con cũng đau lòng mà ba cũng chịu không được. Câu chuyện số 2. Cách đây vài năm, nhiều người cảm thấy vô cùng thương tiếc khi biết tin một bé gái lớp 3 ngã sông chết vì quá đói. Nhà em nghèo tới mức không có gạo để nấu cơm cúng, hàng xóm phải hỗ trợ tổ chức ma chay. Nhiều người không thể ngờ xã hội hiện nay vẫn có những em nhỏ phải lìa xa cuộc đời trong tình cảnh đáng thương như vậy. Trong khi đó, báo cáo về công tác phòng chống tham nhũng của Thanh tra Chính phủ năm 2016 phát hiện vi phạm lên tới hơn 90.000 tỷ đồng. Biên chế càng tinh giản thì lại càng phình to. Chi thường xuyên chiếm tới hơn 2/3 tổng chi ngân sách. Không còn một chút tiền nào để dành cho chi đầu tư phát triển. Toàn bộ tiền đầu tư phát triển phải đi vay nợ. Ngân sách phần lớn là từ tiền thuế của nhân dân đóng góp mà thành. Một trong những mục đích chính của ngân sách là đảm bảo phúc lợi cho người dân chứ không phải để lãng phí. Trong khi người dân còn gặp nhiều khó khăn, hơn 1,9 triệu hộ nghèo khắp cả nước, y tế lúc nào cũng quá tải, thì những vụ tham nhũng, lãng phí hàng chục, hàng trăm nghìn tỷ vẫn cứ vỗ đôm đốp vào mặt nhân dân mỗi khi đọc báo. Trong phiên chất vấn tại nghị trường, đại biểu Quốc hội Phạm Thị Minh Hiền có nói: chính phủ đặt tâm thế của mình vào đâu để hành động khi mà kỷ cương phép nước, quyền lợi của người dân vẫn không được chú trọng? Chính phủ có cần đến niềm tin của người dân nữa hay không? Trong khi đó, từ năm 2017 cho đến đầu năm 2018, Bộ Tài chính đã nhiều lần đưa ra các kiến nghị về việc tăng thuế suất với nhiều sắc thuế khác nhau. Khi tăng thuế, nhà nước không chỉ tăng gánh nặng về tiền bạc cho người dân, mà đó còn làm mồ hôi, nước mắt, sức khỏe và tính mạng của nhân dân. Đặc biệt là người nghèo, những người dễ bị tổn thương nhất khi tăng thuế. Thuế không chỉ là tiền, thuế còn thể hiện niềm tin của người dân vào nhà nước. Vậy làm thế nào để niềm tin của người dân có thể tăng theo tiền thuế? Trước đây, tôi rất nghi ngờ việc một người dân đen như mình thì làm thế nào có thể gây ảnh hưởng tới chính sách của nhà nước. Tới bây giờ thì tôi vẫn hoài nghi như thế. Nghe rất là quá sức. Mình có thể biết, nhưng chỉ để đó, thỉnh thoảng lôi ra tán gẫu, bàn luận linh tinh với bạn bè, hoặc chờ tới cuối năm xem Táo Quân rồi cười. Thế là hết. Nhưng nếu có một cách nào để những quan điểm đó được thu thập lại, một con số đủ lớn, đủ uy tín, đủ tầm thì cũng hay phết nhỉ. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc có nói: chúng ta đi sát dân hơn, lắng nghe nguyện vọng của nhân dân nhiều hơn trong giải quyết các công việc của đất nước. Vậy thì việc của mình cứ làm cho tốt, còn nhà nước có lắng nghe hay không thì phải thử mới biết được. Thế là Todo Kabi và Liên minh Công bằng Thuế Việt Nam đã tạo ra một nền tảng để người dân bình thường như bạn và tôi có thể thể hiện quan điểm của mình về dự thảo sửa đổi thuế sắp tới.
Khuyến nghị của chúng tôi là thuế không chỉ là tiền, thuế còn thể hiện niềm tin của người dân vào nhà nước. Để người dân tin tưởng ủng hộ đề xuất tăng thuế, chính phủ phải đảm bảo được sự hợp lý, minh bạch của các khoản chi tiêu chính phủ. Chính sách thuế phải đảm bảo công bằng, giảm thiểu gánh nặng thuế cho người dân và tránh gây ảnh hưởng tiêu cực tới phát triển kinh tế, xã hội. Khuyến nghị hiện tại chưa thể sâu sát vào từng sắc thuế được do trên thực tế, Quốc hội sẽ chưa bàn luận về tăng một sắc thuế cụ thể nào trong kỳ họp tháng 10 năm 2018 này. Tuy nhiên, áp lực tăng nguồn thu của nhà nước vẫn còn nguyên. Chính vì thế, hiện tại chúng tôi vẫn đưa ra một khuyến nghị chung. Trong 2 năm tới, Liên minh sẽ bám sát chương trình nghị sự của Quốc hội và đưa ra đánh giá cho hầu hết các chính sách thuế được thảo luận, với hy vọng các chính sách thuế đảm bảo công bằng và hiệu quả nhất. Todo Kabi tin rằng chúng ta với tư cách là công dân Việt Nam có quyền và trách nhiệm bày tỏ quan điểm của mình về các vấn đề thu chi của nhà nước, bởi cuối cùng thì ngân sách nhà nước cũng là tiền thuế của nhân dân mà ra. Tiếng nói của chúng ta càng mạnh mẽ, càng chí lý thì khả năng tạo ra tác động của chúng ta càng lớn. Nếu bạn có chung mối quan tâm thì mời vào website todokabi.vn để thể hiện quan điểm của mình bạn nhé. Cảm ơn và hẹn gặp lại.